Ôi sao nhìn ta. À, mình thì có một con cá lóc, cái đầu nó rất là ghê các bạn. Trên đầu nó có cái sừng. Sừng này nó nhỏ quá luôn. Và cái hô van trên đầu nó cũng rất là quá. Đặc biệt trên đầu cá lóc nó có một cái rừng rất là ghê, không biết nó là sừng gì luôn. Đây là những con cá lóc khác. Các bạn có thể coi con cá lóc này nó là khác một cái mũi quay này. Còn cái đầu cơ bản thì rất là khác. Con cá lóc thì rất là ghê. Hô văn của nó rất là khác lạ luôn, khác với những con cá lóc khác. Nó có một cái sừng nữa, sừng trên đầu lắp hành trình. Đây là con cá lóc khác nằm bên cạnh nó nè. Đầu nó khác cái đầu con cá này. Con cá này tại nó cũng khác.